Có những cái sản phẩm á, nó rất là chuyên biệt, nó chỉ thực hiện được buổi sáng mà không thực hiện được buổi chiều. Đi chợ địa phương và học nấu ăn chẳng hạn, chợ của mình á thì là học buổi sáng, thì những cái nguyên liệu nó tươi mới và khách để thấy được cái sự nhộn nhịp, cái sự mua sắm, trao đổi, trả giá. Đến bây giờ nói chuyện với anh thì em mới biết được là có một cái trải nghiệm gọi là food tour ăn chay cho khách Ấn. Tại vì như thế này là khách Ấn có những cái yêu cầu về ăn uống của họ cũng khá là khắt khe và đặc biệt. Mình thấy gọi là khó chiều. Đúng rồi, khó chiều. Nhưng mà mình nghĩ rằng đó là luôn luôn có những khó khăn, luôn luôn có những thử thách. Nếu như mà mình làm được nó thành công và nó trôi chảy, nó tốt đẹp thì cũng rất là vui sướng và cũng rất là hãnh diện. Yêu là ở Việt Nam là luôn thiên đường giá rẻ này kia nọ thứ ấy. Thì nhiều khi mới đọc qua thì em thấy cũng vui, nhưng mà nghĩ lại thì em thấy là hơi buồn. Khách luôn luôn so sánh với các nền tảng, với lại các chương trình mình bán cho khách trên mạng. Tại sao nó có cái này, mình không có cái này, hoặc là tại sao tao nghĩ cái này không cần thiết mà là mày lại phải thêm vô như vậy. Xin chào quý độc giả của Chậm Chậm Chuyện Trò Podcast, và mình đã trở lại đây. Mình là Minh Hiếu, hiện đang quản lý nội dung của trang tin du lịch định hướng lữ hành Travelsic. Thì trong tập podcast ngày hôm nay, Hiếu và vị khách mời đang ngồi tại một địa điểm cũng khá là nổi bật, chính là thị trấn Hoàng Hôn ở đảo Ngọc Phú Quốc. Thì với tập này, chắc ai cũng biết là Phú Quốc thì là địa điểm rất là được nhiều du khách quốc tế yêu thích. Hầu như là 4 mùa trong năm, và đặc biệt là vào mùa khô thì hầu như là khách quốc tế đến đây rất là nhiều. Và chính vì vậy thì trong chủ đề này, chúng tôi quyết định là gặp một người sẽ có chuyên môn về mảng kiến tạo những sản phẩm tour để đón khách quốc tế đến Việt Nam cũng như là Phú Quốc. Thì trong khách mời ngày hôm nay, Hiếu xin phép được giới thiệu là anh Hoàng Xuân Vinh, trưởng phòng sản phẩm của thương hiệu lữ hành ASEAN Trail. Chắc là mời anh Vinh sẽ có đôi lời giới thiệu về bản thân cũng như là công việc của mình với độc giả của Travelsic ạ. Ok, chào Hiếu và chào độc giả của Travelsic. Mình tên là Vinh. Mình đã hoạt động trong ngành lữ hành cũng gần 20 năm. Công việc hiện tại của mình là làm sản phẩm cho công ty Asian Trail Việt Nam. Thì mình rất đam mê về du lịch, đặc biệt là khám phá những điểm tham quan mới, cũng như là sáng tạo những chương trình sản phẩm du lịch theo chủ đề tailor-made cho khách du lịch quốc tế đến Việt Nam. Dạ, thì với những tập podcast trước em quay thì thường các anh chị mà khách mời á sẽ thiên về một là marketing, hai đó là sale. Còn tập này thì với anh em nghĩ là chắc là vị trí công việc của mình, nếu mà những độc giả của Travelsic chỉ là những bạn mà yêu thích du lịch thôi thì sẽ cảm thấy là có một chút nó hơi đặc biệt, chính là mình làm sản phẩm. Thì như vậy anh có thể chia sẻ thêm một chút nữa về công việc sản phẩm của mình. Thì ví dụ như là Sài Gòn hoặc là Phú Quốc chẳng hạn, hoặc là ở khu vực miền Nam, thì với công việc của anh mình sẽ làm sản phẩm như thế nào để mình giới thiệu cho khách quốc tế? Mọi người thường hay thắc mắc đó là ở một công ty du lịch đó thì cái phòng sản phẩm hoặc là cái sản phẩm du lịch nó như thế nào. Thì thực chất ra cái sản phẩm ở đây nó rất là vô hình, nó không như là cụ thể là một cái món đồ gì đó, mà sản phẩm ở đây tức có nghĩa là những cái chương trình mình sáng tạo, mình làm theo cái nhu cầu của khách hàng. Ví dụ như là một cái chương trình nửa ngày đi tham quan thành phố, thì mình sẽ gom nhặt những cái điểm nào mà phù hợp cho một cái đơn hàng, một cái request, ví dụ như là cho cặp đôi hay là cho gia đình thì nó sẽ như thế nào. Đó là cái sự khác biệt giữa cái sản phẩm du lịch và một cái sản phẩm hàng hóa thông thường. Với một sản phẩm của mình làm ra thì đặc biệt là ngành du lịch thì mọi thứ thay đổi hầu như rất là nhanh chóng, và mọi thứ là hầu như là thay đổi từng giây từng phút. Thì với vị trí là một người làm sản phẩm như anh thì có những khó khăn hoặc là những thuận lợi nào tại thời điểm này mà anh nghĩ là mình đang gặp phải? Những cái thuận lợi đó là mình có cơ hội được tiếp xúc với lại nhiều điểm đến. Ở mỗi điểm thì mình học hỏi được rất nhiều về giá trị lịch sử, giá trị văn hóa, và những cái gọi là thủ công, những cái giá trị bản địa của họ. Còn những cái khó khăn đó là với lại cái tình hình kiểu như là thay đổi cuộc sống hàng ngày, thì đôi lúc có những sản phẩm mình làm ra nhưng mà vẫn chưa bán được, khách hàng vẫn chưa có thể cảm nhận, vẫn chưa có bút được, nó bị biến động, nó bị thay đổi theo cái tính chất của cái vùng miền.
thì đâm ra là mình phải luôn luôn mình theo sát, mình cập nhật hàng năm để mà gửi được cái bản mà update nhất cho tới các đối tác khách quốc tế của mình. Từ góc độ của mình làm sản phẩm đi thì mình cũng sẽ thấy được có điểm khó khăn, có điểm thuận lợi. Nhưng mà từ ở góc độ khách hàng á, thì anh nhận định như thế nào về các thị trường khách nước ngoài đến Việt Nam? Chắc là đầu tiên mình sẽ đến với nhóm khách đầu tiên là nhóm Âu Mỹ trước. Thì anh thấy hiện tại cái xu hướng của họ đến Việt Nam như thế nào và có sự thay đổi gì so với thời điểm những năm trước? Sau đại dịch đó thì là cái nhóm khách thị trường Âu Mỹ á, đến Việt Nam có thay đổi. Cái thứ nhất đó là về cái chi tiêu. Thì trước dịch thì cái chi tiêu của họ thì nó rộng rãi thoải mái hơn. Tuy nhiên sau dịch đó thì là cái hạn mức ngân sách cho một chuyến đi của họ thì nó bị giảm sút, và thời gian cho cả một cái chuyến đi của họ nó cũng thay đổi. Thì trước dịch có thể là một chuyến đi kéo dài cầu 2 tuần cho tới 3 tuần. Nhưng mà sau dịch đó thì nó rút ngắn lại khoảng từ tầm 10 đến 14 ngày là maximum. Đó thì cái đó về thời gian. Về cái chi tiêu cũng vậy. Trước dịch đó thì trung bình đó thì một cái chuyến của họ có thể dao động từ 1.500 đến 2.000. Nhưng mà tuy nhiên sau dịch thì cái mức nó đã bị giảm xuống nhiều, và mình cần phải tìm kiếm những cái sản phẩm, những cái chương trình nào mà nó phù hợp với ngân sách của họ nhiều hơn. Đó cũng là cái khó khăn. Cái thứ hai nữa là trước dịch đó thì là cái việc mà họ hoạch định cho cái chuyến đi của họ nó rất là dài, có khi là từ 6 tháng cho tới 1 năm, có khi cả 2 năm. Nhưng mà tuy nhiên sau dịch đó thì do cái tình hình nó cũng biến động rất nhanh và rất nhiều, cho nên nhiều khi á, họ book cái chuyến đi của họ chỉ trong vòng ví dụ như từ 2 đến 3 tháng cũng có. Thời điểm hiện tại á, thì anh thấy là cái gu của khách Âu Mỹ hoặc là khách Úc họ đến Việt Nam thì những cái tour mà họ hay chọn hay là những cái trải nghiệm họ hay chọn nó sẽ thiên về điều gì ạ? Theo cá nhân mình thấy thì nó thiên về trải nghiệm nhiều hơn. Trước đây thì họ hay chọn những cái chương trình mà nó phải có được rất nhiều cái điểm đến tham quan trong cùng một chương trình. Sau này thì họ đã chọn những cái chương trình nó mang cái tính trải nghiệm cao hơn và theo cái chủ đề nhiều hơn. Ví dụ như cặp đôi mà họ thích có những cái hoạt động mạo hiểm thì họ sẽ chọn những cái chương trình mà nó bên mình tạo ra những cái sản phẩm mà nó có sẵn để cho họ dễ dàng họ chọn lựa trong cái chuyến đi của họ. Chắc là cho em ví dụ thử là ví dụ như ngày trước người ta đi là đến Việt Nam, người ta KPI là phải đi là Đà Nẵng, Nha Trang rồi vô tới thành phố, rồi có thể là đi ra Phú Quốc rồi máy bay rồi trở ngược vào thành phố rồi bay về. Nhưng mà thời điểm hiện tại có thể là họ chỉ chọn 1 đến 2 địa điểm thôi, nhưng mà họ sẽ ở đó lâu hơn và họ trải nghiệm nhiều các hoạt động ở trên đó hơn, đúng không ạ? Đúng rồi, mình nói nó rất đúng. Là trước đây thì hầu như họ sẽ đi cố gắng đi làm sao đủ hết các điểm mà quan trọng, những cái điểm mà highlight của Việt Nam, ví dụ như là đến Hà Nội, đi Hạ Long, rồi đi vô Huế, rồi Hội An, Đà Nẵng, rồi Sài Gòn hoặc là miền Tây. Mà tuy nhiên bây giờ ví dụ như họ có chuyến đi họ chỉ cần book với là 10 ngày, nhưng mà họ chỉ muốn là trải nghiệm chỉ ở khu vực phía Bắc mình thôi, thì họ muốn là khám phá là ngoài Hạ Long, Hà Nội ra thì họ muốn đi thêm khu vực ví dụ như là Sapa, Hà Giang hay là Ninh Bình, Mai Châu nữa, và họ chỉ muốn dành cái thời gian đó để khám phá cái đặc trưng về lịch sử, văn hóa, con người ở cái vùng miền đó. Rồi sau này họ có thể họ extend thêm cái chuyến đi sau đó thêm về những cái vùng khác của Việt Nam chẳng hạn. Theo góc nhìn từ anh thì anh sẽ thấy là khu vực nào hoặc là địa điểm nào mà khách Âu Mỹ hiện tại họ đang có xu hướng họ chuộng nhiều hơn so với những địa điểm khác ở tại Việt Nam mình? Thường là sẽ thiên về những cái vùng mà vùng sâu, vùng xa, mình hay gọi là off the beaten track thì ví dụ như là đi Hà Giang, mặc dù là cái quãng đường mà từ Hà Nội để ngồi xe lên Hà Giang mất từ ít nhất cũng tầm 6 tiếng một chiều, thế nhưng mà họ vẫn ham muốn là tìm đến những cái vùng miền núi cao, những cái vùng sâu, những cái vùng mà ít khách du lịch lui tới, để mà họ có những cái trải nghiệm mà nó độc đáo, có nhiều cái giá trị bản địa hơn, để kết nối được với cộng đồng, với con người, với môi trường cảnh quan. Và một cái yếu tố thứ hai nữa là họ thích những cái chương trình mà có sự trải nghiệm mà mang tính bền vững, như là kết nối được với cộng đồng, kết nối được với lại con người, có thể giúp cho cái vùng đó duy trì và phát triển được cái văn hóa bản địa, cũng giống như là duy trì được những cái nét mà truyền thống, ví dụ như về thủ công, thêu, vẽ, sắp ong hay là bảo vệ cho môi trường, thì họ rất là quan tâm tới những cái trải nghiệm, những cái chương trình du lịch như vậy.
chắc là mình sẽ đến với một nhóm khách thứ hai nữa, là một nhóm em nghĩ cũng khá là đối trọng với Âu Úc Mỹ, là nhóm khách Ấn Độ. Hầu như nhóm khách Ấn Độ là nhóm khách mà được gọi là một highlight về khách quốc tế khi đến Việt Nam, được rất là nhiều công ty lữ hành cũng như là nhà hàng, khách sạn, vận chuyển các thứ quan tâm đến thị trường này. Thì với góc độ của anh hiện tại thì khách Ấn Độ họ có những cái điểm gì mà nổi bật mà anh nghĩ là chỉ có khách Ấn Độ mới có, chứ những thị trường khách khác chưa hẳn là sẽ có? Bên mình á, phục vụ cái dòng khách Ấn Độ thì là chuyên là khách đi theo đoàn, theo series là nhiều. Cho nên là cái một lúc họ đến đó có khi vài trăm khách, có khi cả ngàn khách, thì cái tần suất mà họ lựa chọn á, những cái địa điểm, những cái chỗ tham quan thì phải đáp ứng được cái tiêu chí là cái capacity nó phải đủ rộng, đủ lớn cho họ. Cái yếu tố thứ hai nữa là họ cũng rất quan tâm về việc ăn uống. Những cái mình phải chuẩn bị và lựa chọn những cái điểm nhà hàng, cũng giống như là những cái khách sạn mà có thể phục vụ được thức ăn Ấn cho họ. Và cái thứ ba nữa là ngoài những cái chương trình highlight, ví dụ như về di tích lịch sử hoặc những cái mà về văn hóa chùa chiền ra, thì khách Ấn cũng rất quan tâm tới vấn đề là shopping. Cho nên là họ cũng thích những cái souvenir, những cái mà mang cái giá trị địa phương, cũng giống như những cái nét văn hóa ẩm thực của Việt Nam mình. Nhưng mà như anh vừa chia sẻ thì khách Ấn họ đến Việt Nam đa số là họ đi theo đoàn, nhưng mà ở tại Việt Nam nhiều đơn vị cung ứng họ lại ngại đón khách Ấn. Thì ở góc độ là người ở giữa, anh là mình đứng giữa du khách và đứng giữa nhà cung ứng, thì ở anh và những đồng nghiệp của mình có giải pháp nào để mình vẫn đón khách? Bởi vì tâm lý mình công ty lữ hành, khách nào cũng là khách và khách nào mình cũng rất welcome, nhưng mà làm sao để mình cũng có thể là mình đảm bảo được tốt những cái dịch vụ mà khi mà những đoàn khách họ đến với một cái địa điểm nào đó nhiều quá. Đặc biệt là khách Ấn thì em thấy là hầu như là truyền thông hoặc là những người mà làm trong nghề lữ hành thì cũng có những người sẽ rất ngại để đón khách Ấn. Thì cái vấn đề này cũng xảy ra thường xuyên và cũng ở khắp nơi, ở các công ty bạn, công ty đối tác. Tuy nhiên thì đối với bên mình thì mình có một cái team phụ trách thị trường Ấn Độ riêng. Thì các bạn luôn sâu sát và làm việc với đối tác khách sạn cũng giống như những nhà cung ứng, và chia sẻ những cái điểm mà lợi, những cái điểm mà không tốt, giống như là cái cầu nối giữa cái nhà đối tác tour Ấn Độ với lại địa phương của mình, để mà họ hiểu được cái tính chất. Từ đó mình có thể rút kinh nghiệm trong cái việc điều hành cho nó mượt mà và chuyên nghiệp hơn. Tuy nhiên khách Ấn có thể nói là một khó là phục vụ, mình ta gọi là khó chiều. Đúng rồi, khó chiều. Nhưng mà mình nghĩ rằng đó là quan điểm của bên mình á, là khi mà một cái đối tượng như vậy á, thì nó là một cái thử thách và cũng giống như là một cái bài học. Nếu như mà mình làm được nó thành công và nó trôi chảy, nó tốt đẹp thì cũng rất là vui sướng và cũng rất là hãnh diện. Cho nên là mình nghĩ rằng là luôn luôn có những khó khăn, luôn luôn có những thử thách, nhưng mà mình phải biết khắc phục, biết vượt qua và cố gắng kiên trì và nhẫn nại. Cũng giống như là mình làm cho họ hiểu được cái vấn đề và chia sẻ những cái khó khăn để hai bên cùng đi đến được một cái thỏa hiệp với nhau, thì mình nghĩ là đó cũng là cái mấu chốt để mà khi mà nhận được những cái request khó như vậy thì mình cũng có thể mình handle được. Nhưng mà đôi khi thì thường khách Ấn họ đến Việt Nam mình thường đi theo đoàn rất là đông, và em nghĩ là nhiều khi cái địa điểm đến đó họ thích nhưng mà chưa chắc địa điểm đó đã đủ sức để cung ứng ăn uống, nhà hàng, khách sạn hoặc là di chuyển. Thì ở công ty anh đã có gặp trường hợp đó chưa? Cái điều đó thì cũng thường xuyên xảy ra, thì bên mình cũng phải phối hợp kể cả bên đối tác khách Ấn và bên điều hành bên mình, để mà ví dụ như mình chia cái lượt mình squat cái lượt tham quan, cũng giống như là cái lượt phục vụ ở một cái điểm nhà hàng hoặc là một cái điểm tham quan, để cho nó không bị trùng lắp, nó không bị quá tải, để mà khách vẫn có thể cảm thấy được cái sự thoải mái. Kỷ lục bên anh đón khách Ấn thì đoàn nhiều nhất là, anh nghĩ kỷ lục nhất là bao nhiêu khách đó? Mình nghĩ là chắc cũng tầm vài ngàn. Vài ngàn. Tức là nếu mà trường hợp vài ngàn khách đến như vậy, chắc em nghĩ là cả một đội ngũ công ty mình phải cùng nhau bắt tay vô để làm tốt nhất các dịch vụ cho một số lượng lớn khách như vậy. Đúng rồi Minh Hiếu. Thì thường như vậy thì cả team điều hành bên mình đều phải nỗ lực gần như là ngày đêm
không đến nỗi thức trắng đêm, nhưng mà mấy bạn làm việc rất là vất vả từ sáng cho tới tối để mà theo sát đoàn, hỗ trợ đoàn những cái thiếu sót hoặc là những cái mà cần phải cùng với lại bạn hướng dẫn để mà làm cho cái công tác điều hành mình nó trôi chảy hơn. Nhưng mà với góc độ là một người làm sản phẩm thì anh thấy đâu là những sản phẩm mà khách Ấn họ sẽ yêu thích khi mà họ có quyết định du lịch đến Việt Nam, dù có thể là đi theo nhóm nhỏ hoặc là đi theo đoàn lớn, thì đâu là những cái địa điểm hoặc là những trải nghiệm mà anh nghĩ là khách Ấn họ sẽ nghe đến là họ sẽ happy, mặc dù khách Ấn là một cái đối tượng khách mà người ta gọi là khó chiều. Đối với khách Ấn bên mình thì mình thấy hầu như là phần lớn thì họ cũng vẫn đang tham quan những cái điểm highlight của Việt Nam mình là phần nhiều. Tuy nhiên có một số đoàn thì họ cũng yêu cầu những cái trải nghiệm mà nó cũng độc đáo hơn, nó cũng khác lạ hơn. Ví dụ như là đi Củ Chi bằng xe jeep, hoặc là tham gia những cái chương trình mà food tour đặc biệt thiên về ăn chay chẳng hạn. Thì đó cũng là một là cái thử thách và một những cái mà bên mình cần phải kiểm tra, cần phải tìm những cái địa điểm phù hợp có thể phục vụ cung ứng được dịch vụ đảm bảo cho cái thị trường này. Em có nghe anh chia sẻ là food tour mà thiên về ăn chay, tức là sao? Tại em nghe nó hơi lạ, là bởi vì thường là food tour Sài Gòn là hay là ăn ốc ở quận 4, rồi ăn bánh xèo hoặc là ăn chè. Em nghe food tour ăn chay thì em nghe cũng hơi từ vì như thế này là khách Ấn có những cái yêu cầu về ăn uống của họ cũng khá là khắt khe và đặc biệt. Khi mà food tour ăn mặn của mình thì có một số món thì họ không thể dùng được, thì họ cũng có nhã ý họ chuyển đổi sang là food tour đi ăn chay. Thì đối với một food tour ăn chay thì thông thường bên mình cũng sẽ dẫn khách tới những cái điểm ví dụ như là ăn chè, hoặc là những cái điểm mà có thể khách tham quan được những cái chỗ lạp đậu hũ cho khách thử sữa đậu nành ngay tại chỗ, hoặc là đi những cái điểm mà có thể phục vụ được món chay, ví dụ như vô nhà hàng chay mình cho khách ăn bánh xèo chay, nhân chay, hoặc là phở chay, dùng những nguyên liệu là từ nấm rau củ, thì khách cũng rất là thích thú và cũng rất là hào hứng. Ngoài khách Ấn ra anh thì mình còn một thị trường là thị trường đông dân, là thị trường Trung Quốc. Chắc là nhờ anh chia sẻ thêm về thị trường này. Thị trường Trung Quốc thì hiện tại là bên công ty mình chưa có cơ hội để mà tiếp cận cũng như là đón, cho nên là thị trường này mình nghĩ cũng khá là tiềm năng, bởi vì theo con số liệu thống kê của bên Cục Du lịch thì là thị trường mà đứng đầu cho khách quốc tế đến tham quan Việt Nam đó là thị trường Trung Quốc và Hàn Quốc. Thì đây là những cái thị trường lớn mạnh và rất là tiềm năng, nhưng mà tuy nhiên thì bên mình vẫn chưa có cơ hội để tiếp cận được cái thị trường này. Nhưng mà có lý do cụ thể vì sao bên anh chưa khai thác vào thị trường này không? Bởi vì thật ra nghe đến thị trường Trung Quốc thì ai cũng thấy nó là một thị trường rất hấp dẫn, về gọi là số lượng khách mà đến Việt Nam hầu như rất đông này, rồi khả năng họ thẳng tay, họ chi tiêu mua sắm trải nghiệm các thứ cũng rất là mạnh. Thì lý do vì sao mà hiện tại mình vẫn nghĩ là bên mình chưa có khai thác nhiều vào thị trường này? Mình nghĩ một trong những lý do đó là cái bản chất từ xưa đến giờ bên mình đó là khai thác cái thị trường inbound, chuyên về thị trường Úc Mỹ là nhiều. Và với cái thị trường Ấn Độ là một cái nhánh của inbound bên mình. Tuy nhiên đối với thị trường Trung Quốc thì mình nghĩ là cần phải có nhân viên nói được tiếng Hoa, cũng giống như là phải tìm hiểu và quan sát cái thị trường nhiều hơn, và phải có cái đối tượng khách hàng quen để mà có thể gửi khách lẫn nhau, chia sẻ nguồn khách với nhau. Thì bên mình thì hiện tại vẫn chưa có nhân lực và kiểu như là chưa có expand thêm về cái mảng thị trường khách bên mình. Tại vì hiện tại bây giờ là cái thị trường Âu Mỹ là bên mình cũng đang để mà quá tải để mà có thể phục vụ đáp ứng. Cho em quay lại xíu về thị trường Âu Mỹ. Thì em nghĩ là ở Âu Mỹ thì họ đến du lịch Việt Nam có thể là họ sẽ không có du lịch ở Việt Nam không, họ sẽ còn đi thêm liên tuyến Mekong, là có thể đi qua Campuchia, Lào hoặc là Thái Lan. Thì bên anh hiện có cung cấp những sản phẩm này cho khách Âu Mỹ không? Bên mình thì có văn phòng, đặc biệt là khu vực Đông Nam Á này có tổng cộng đến 11 văn phòng chi nhánh. Thì thường là số liệu thống kê là những cái request, những cái booking mà khách cho thị trường Úc Mỹ khi mà họ tới tham quan Việt Nam rồi thì họ luôn phải đi thêm một cái nước thứ hai hoặc một cái nước thứ ba nữa.
Tại vì cái bản chất của họ, của thị trường inbound á là, khi đặc biệt là những cái thị trường xa như là Âu, Úc, Mỹ đó, thì khi mà để họ lên kế hoạch, họ lên ngân sách á, thì nó đòi hỏi rất là, tốn nhiều thời gian nè, tốn nhiều chi phí nè, cho nên một lần họ nghỉ phép thì có thể họ nghỉ cả tháng. Thì mà khi đó thì họ sẽ đi ví dụ như là 2 tuần ở Việt Nam, sau đó thì họ sẽ đi qua tiếp ví dụ như là Campuchia hoặc đi qua tiếp Thái Lan, thì nó mới trọn vẹn cho một cái kỳ nghỉ của họ. Thì như Minh Hiếu hỏi thì hầu như các khách đó là khoảng 80-90% là họ phải đi từ 2 đến 3 nước trở lên, chứ Dạ. họ không chỉ đi đơn thuần chỉ là Việt Nam không. Nhưng mà việc họ đi di chuyển qua nhiều nước ở khu vực Đông Nam Á như vậy anh, thì visa ở Việt Nam mình khi mà họ nhập cảnh vào thì nó có đang là rào cản hoặc là nó có khó khăn gì cho khách Âu Mỹ khi họ vào Việt Nam rồi sau đó họ di chuyển qua các khu vực khác? Ví dụ như là cái thị trường Mỹ Latin đi, Dạ. thì thị trường Mỹ Latin khi mà họ đến Việt Nam thì họ phải xin visa. Thì sau đó họ đi tiếp một cái nước thứ hai, ví dụ như là Campuchia hoặc là Thái Lan đi. Dạ. Thì đối với Campuchia thì họ có thể làm visa ngay tại cửa khẩu, ngay tại sân bay luôn. Nó hỗ trợ rất là tiện lợi cho họ, họ không phải làm thủ tục xin visa trước hoặc là chuẩn bị những cái giấy tờ phức tạp hơn. Còn đối với Thái Lan thì hầu như là Thái Lan miễn visa cho rất nhiều nước, trong đó có thị trường Mỹ Latin nữa. Cho nên là khi mà lên kế hoạch để đi du lịch đến những nước Đông Nam Á thì trong đó có Việt Nam, thì cái rào cản đầu tiên đó là họ đi Việt Nam thì họ phải làm thủ tục visa, xin visa, e-visa trước. Đó là một trong những cái khó khăn cho họ. Thì như hiện tại Việt Nam mình cũng đã miễn visa cho một số nước ở châu Âu, nhưng mà tuy nhiên thì vẫn chưa nhiều. Thì hy vọng trong thời gian tới thì nhà nước cũng có những chính sách hỗ trợ cho thị trường châu Âu cũng như châu Mỹ để mà khuyến khích họ có thể đến du lịch Việt Nam nhiều hơn. Dạ. Em nghĩ thêm một phần yếu tố nữa là về vấn đề di chuyển á, thì anh nghĩ là hiện tại khách Âu Mỹ đến Việt Nam mình á, thì về vấn đề di chuyển nó có là khó khăn với họ không? Bởi vì khách nước ngoài họ có một số là phàn nàn về việc là họ nhập cảnh vào sân bay họ bị mất thời gian quá, đặc biệt là ở Hồ Chí Minh. Không chỉ khách châu Âu đâu mà khách châu Á cũng có, họ cũng phàn nàn vấn đề này. Thì với góc độ là bên anh là người làm sản phẩm thì anh có những cái phương hướng nào để xử lý đặt trường hợp ví dụ như khách nhập cảnh mà khách quá mất thời gian, có thể là bị lỡ chương trình của khách, hoặc là mình có một cái cảnh báo gì đó hoặc warning cho khách là đây là lúc cao điểm bạn nhập cảnh, bạn có thể mất thời gian hơn, nên là chương trình của tôi ngày đầu tiên với bạn thì nó có thể là nó ít điểm tham quan hơn, để mình tránh cái chuyện là nó bị domino trong một lịch trình của mình. Thì hiện tại ở các cửa khẩu của Việt Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh mình ở cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thì cái tình trạng mà làm thủ tục xuất cảnh cũng giống như nhập cảnh á, thì khá mất nhiều thời gian và khách phải xếp hàng dài chờ rất là lâu, có khi là cả tiếng, có khi 1,5 tiếng. Cho nên nhiều khi là khách vô trong là tới sát nút luôn giờ bay của khách. Thì đây cũng là một trong những cái review không tốt cho Việt Nam mình. Thì đối với những cái khách mà họ có ngân sách và họ có cái sự chuẩn bị nó cụ thể rõ ràng thì mình luôn luôn khuyên khách là nên book cái dịch vụ fast track ở tại sân bay. Thì cái dịch vụ đó nó sẽ giúp khách tiết kiệm được thời gian và rút ngắn được cái việc chờ đợi, cũng như là có được một cái lane ưu tiên để mà khách có thể nhiều thời gian hơn nghỉ ngơi. Thì cái dịch vụ này thì hiện tại thì mình thấy cái giá nó cũng không phải là quá mắc, cho nên là mình cũng luôn tư vấn cho khách để mà khách có thể xem xét để mà có thể là book cái dịch vụ này với bên mình để mà hỗ trợ cho cái việc mà xuất nhập cảnh nó được trôi chảy và nó tiết kiệm hơn thời gian cho khách. Thật ra thì khi mà em bắt đầu em đọc những cái bình luận hoặc những cái đánh giá của khách trên các nền tảng về du lịch, đặc biệt là khách quốc tế họ đi du lịch họ rất là hay đánh giá, mà đánh giá nó rất là dài, nó kéo nhiều khi cả gang tay ấy, thì họ sẽ hay review là khi tôi đến tôi có vấn đề gì trong hành trình tôi có vấn đề gì, rồi cuối cùng họ sẽ chia sẻ là một số cái kinh nghiệm. Là người làm sản phẩm em nghĩ chắc anh sẽ là người đọc rất nhiều review của khách hàng cho công ty và cho cả cái việc là khách đến du lịch nữa. Thì đâu là những cái review mà anh nghĩ là anh nhớ nhất đến thời điểm hiện tại? Thật sự ra thì cái phần mà đọc review á, thì nó cũng từ bộ phận là điều hành dẫn tới là bộ phận chăm sóc khách hàng là nhiều.
thì có những cái review mà khi mà gặp những cái kiểu như là liên quan tới nhiều sản phẩm thì mới tới về phía bên mình. Thì cũng đâu đó một số lần nữa thì nó cũng có những cái review comment về cái chương trình sản phẩm là như là nó không còn được phong phú, hoặc là cái chất lượng chương trình nó cũng không được như họ mong đợi, như họ kỳ vọng. Thì mình cũng phải mất thời gian để mà xem xét, cũng giống như là đánh giá lại để coi đâu là cái lỗ hổng để mình có thể mình hoàn thiện, mình xây dựng những cái chương trình mà nó phù hợp hơn và đúng cái nhu cầu mong muốn của khách hơn. Ví dụ như tại thành phố Hồ Chí Minh thì anh sẽ phải có những trải nghiệm mới như thế nào để anh đáp ứng được nhu cầu của khách? Thì ví dụ như là đối tượng khách thị trường Âu Mỹ thì họ muốn những cái trải nghiệm nó sâu. Thì ví dụ như là một cái chương trình food tour thì không chỉ là dẫn khách đi ăn nhiều món ăn khác nhau qua nhiều điểm khác nhau, mà mình phải lồng ghép những cái câu chuyện mà về văn hóa, về lịch sử, cũng giống như về cái cách chế biến món ăn như thế nào. Thì ví dụ như là qua một cái chương trình mà ẩm thực food tour ăn chay như hồi nãy mình có chia sẻ với lại Minh Hiếu, thì mình sẽ lồng ghép những cái việc tham quan chùa nếu như mà nó tiện trong cái cung đường, hoặc là cái việc tham quan những cái ngôi đình, những ngôi miếu cổ của mình. Tự vì những cái nơi đó là nó chứa giấu, nó ẩn những cái câu chuyện, những cái nét về văn hóa bản địa nè, những cái câu chuyện về truyền thống, những cái cách mà phong tục tập quán của mình, nó rất là hay. Rồi ví dụ như là nãy mình có chia sẻ Minh Hiếu thì food tour khi mà ăn chay đậu hũ là sẽ dẫn khách tới một cái lò đậu hũ để mà khách có thể coi được cái quy trình chế biến đậu hũ như thế nào, nó qua những cái bước ra sao, và khách thử luôn tại chỗ. Thì cái đó nó rất là tươi, rất là mới, thì khách sẽ cảm thấy nó thích thú và cái trải nghiệm nó sâu hơn, chứ nó không chỉ qua loa là tới đó chỉ ăn đậu hũ hay là như thế nào thôi đó. Rồi ví dụ như là tới một cái nhà hàng, giao lưu trò chuyện cùng với lại đầu bếp, thì đầu bếp họ sẽ chia sẻ cái cách chế biến món ăn ra sao, ví dụ như cần những cái công đoạn, những cái thời gian ướp gia vị, hoặc là trang trí, hoặc là như thế nào đó, cách chế biến, cách họ cảm thấy thích thú, và nó thực tế, nó sát với lại cái mà họ được trải nghiệm, cái mà họ sẽ được ăn. Thời điểm trước dịch thì em thấy thường khách quốc tế đến Việt Nam hay có mấy cái lớp cooking class, thì em biết hiện tại giờ còn hay không, và nếu mà hiện tại vẫn còn đi thì có điểm gì mới cải tiến hơn ở những cái lớp nấu ăn này không? Trước dịch cũng có những lớp học nấu ăn, sau dịch thì cũng vẫn tồn tại. Nhưng mà sau dịch đó thì mình cũng làm việc với lại một số bên nhà cung cấp dịch vụ để mà có thể xây dựng được một cái chương trình nó chuyên sâu, nó trải nghiệm nó sâu sắc hơn. Thay vì là trước đây ví dụ như là đến Hà Nội thì khách học cooking class cũng được học ví dụ từ 2 đến 3 món. Ví dụ như ở Hà Nội thì sẽ có là nộm, rồi có bún chả, hoặc là bún thang, hay là phở. Thì vô tới miền Trung thì đặc biệt là ở Hội An thì mấy bạn cũng sẽ được trải nghiệm là học làm bánh xèo, rồi làm cuốn tam hũ, hay là những cái món bánh dân gian, ví dụ như là bánh hoa hồng, bánh khoai phạt. Rồi vô trong Sài Gòn thì đâu đó cũng quay lại là ví dụ như cuốn chả giò ra sao, rồi nấu canh chua, hay là cá kho tộ, thì đâu đó nó cũng rất là hao rất giống nhau. Thì mình có làm việc với các đối tác, và bây giờ mình sẽ làm những cái cooking class, những lớp học nấu ăn chuyên sâu. Ví dụ như bây giờ chuyên về một cái món phở nào đó, nhưng mà phải cho khách trải nghiệm được từ nhiều công đoạn hơn, thay vì là chỉ học theo cái cách mà demo. Hoặc là những cái lớp học dạy làm bánh mì, từ bánh mì của mình là một trong những cái đặc sản, một trong những cái mà đi đâu khách quốc tế họ cũng nhắc tới của Việt Nam mình. Thì mình sẽ giống như là chuyên sâu và theo một cái chủ đề đó. Rồi có những cái lớp học nấu ăn chuyên về ví dụ như sử dụng nguyên liệu làm bánh tráng, hoặc những cái lớp mà sử dụng nguyên liệu làm từ hoa sen chẳng hạn. Đó thì mình sẽ thay đổi. Nó vẫn là lớp học nấu ăn nhưng mà nó sẽ thay đổi. Ngoài các như là cooking class đi thì sẽ có thêm các trải nghiệm về đêm. Với anh thì sản phẩm bên mình hiện sẽ có những trải nghiệm về đêm như thế nào? Và trong năm nay thì anh có cải tiến gì về các trải nghiệm về đêm cho khách du lịch khi đến Việt Nam? Bắt đầu từ sau dịch đó, thì một số các tuyến điểm họ cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương, cũng lên những kế hoạch về gọi là
những chương trình phục vụ đêm để thúc đẩy cái kinh tế đêm của Việt Nam mình hơn. Đặc biệt là ngoài Hà Nội thì có một số những cái tuyến điểm, ví dụ như là Hoàng Thành Thăng Long cũng có chương trình tham quan đêm, rồi Văn Miếu, rồi Hỏa Lò cũng có các chương trình tham quan đêm. Rồi trong thành phố Hồ Chí Minh mình thì ngoài các chợ đêm ở các khu vực ví dụ như là quận 5 hay là chợ Bến Thành. Chợ Bến Thành thì bây giờ cũng đã extend cái giờ hoạt động trễ hơn. Đó, để cho khách du lịch có cái cơ hội có thể là tham quan, có thể là mua sắm và trải nghiệm ẩm thực nhiều hơn. Thì mình thấy có một số những cái chương trình, những cái show văn hóa nghệ thuật, ví dụ như gần đây thì cũng được thưởng thức một cái show gọi là gom show, hay là có cái chào show. Thì trước đây mình cũng biết đến là cái ảo show rồi, thì gần đây thì có hai cái show này cũng khá là nổi trội, cũng khá là nổi bật, thì mình thấy nó cũng rất là thú vị, cũng rất là hay, và có thêm được nhiều cái sản phẩm cho khách có thể lựa chọn. Bạn thấy nếu mà nói về du lịch đêm nó giống như nỗi đau của Việt Nam lên mà lại cứ báo chí là ở chỗ này du lịch đêm được vài ngày xong rồi nghỉ, chỗ kia chưa có sản phẩm du lịch đêm đặc thù nếu mà so sánh với Thái Lan hoặc là so sánh với các quốc gia châu Á khác. Thì ở góc độ anh, làm mình là một người làm sản phẩm tour để mình bán cho khách, thì không thể nào bắt buộc mình là ở sản phẩm tour là mình phải làm luôn được mọi thứ, các trải nghiệm hoặc là các dịch vụ. Thì ở góc độ anh có nghĩ là ví dụ như mình chưa có nhiều lựa chọn cho khách về đêm thì mình bù lại cho khách các trải nghiệm khác hoặc là các địa điểm tham quan khác vào buổi sáng, buổi trưa, để khách cảm thấy rằng ok, đôi khi tôi đi đêm chưa hẳn là theo như đánh giá tôi thấy chưa ok đó, nhưng mà buổi trưa buổi sáng tôi lại có được những trải nghiệm ok hơn so với tôi đi du lịch các quốc gia khác. Thì ở góc độ anh sẽ thấy như thế nào? Đúng là khi mà về đêm á thì mình cũng thiếu những cái sản phẩm để mà khách có thể cảm thấy thú vị. Cá nhân mình thấy thì có những cái sản phẩm nó rất là chuyên biệt, nó chỉ thực hiện được buổi sáng mà không thực hiện được buổi chiều, hoặc có những sản phẩm mình chỉ làm được buổi chiều mà không làm được buổi sáng chẳng hạn. Cho nên là nó cũng tùy theo cái thể loại sản phẩm, cái mà khách muốn trải nghiệm nó như thế nào, để mà mình có thể tư vấn cho khách nó được chu đáo và tốt hơn. Ví dụ như nếu mà sản phẩm mình chỉ làm được buổi sáng thì anh sẽ có sản phẩm nào? Ví dụ như là sản phẩm thiên về buổi sáng thì ví dụ như là sản phẩm đi chợ địa phương và học nấu ăn chẳng hạn, thì thường thì mình sẽ luôn luôn recommend và giới thiệu cho khách là nên đi vào buổi sáng thôi. Bởi vì chợ của mình thì là họp buổi sáng, thì những cái nguyên liệu nó tươi mới và khách sẽ thấy được cái sự nhộn nhịp, cái sự mua sắm, trao đổi, trả giá, nó sẽ thú vị hơn làm buổi chiều hoặc là buổi tối. Còn có những sản phẩm ví dụ như là học làm diều với nghệ nhân, và sau đó nghệ nhân sẽ hướng dẫn cách thả diều, thì cái sản phẩm đó là chỉ thường làm vào buổi chiều chứ không thể làm buổi sáng. Cho nên đó là một số cái ví dụ mà số sản phẩm nó chỉ chuyên biệt là làm thời gian này mà không làm thời gian kia. Nhưng mà để tìm được những cái trải nghiệm mà kiểu oh wow vậy thì anh với những người đồng nghiệp của mình đã phải làm như thế nào để có thể là mình tìm được cái trải nghiệm đó và tìm được cái người cung cấp cho mình trải nghiệm đó? Em nghĩ nó không đơn giản. Đúng rồi Minh Hiếu, thì cái quá trình mà để sáng tạo mà làm ra được một cái sản phẩm mà nó mang cái tính chất là độc đáo, hay là nó có những cái trải nghiệm mới lạ như vậy thì đòi hỏi cũng rất nhiều thời gian và công sức của cả team. Thì là mình phải đi research, xong rồi sau đó mình phải tới tận nơi, rồi mình trao đổi với người dân, với lại nghệ nhân, xem họ có nhận làm, họ có thể họ hỗ trợ mình hay không. Tại vì có một số những vùng miền là khi mình tới thì giống như là họ say no luôn. Vừa mới tới cửa là đóng cửa, say no liền. Đóng cửa, hoặc có thể là họ từ chối hợp tác, và họ giống như là nó rất là khó khăn trong nhiều cái khâu đó. Có những cái sản phẩm mà định hình là sẽ rất là hay, rất này kia, nhưng mà cuối cùng mình cũng phải tạm dừng, tại vì người dân họ không hợp tác. Đâu là 3 từ khóa mà anh nghĩ là để làm được một sản phẩm tốt cho khách, đón khách quốc tế đến Việt Nam? Theo mình, cái thứ nhất đó là phải phù hợp. Tại vì ví dụ như khách thích những hoạt động ngoài trời, nhưng mà mình lại cứ giới thiệu những cái hoạt động ví dụ như trong nhà nhiều quá, thì đâm ra khách cũng sẽ không cảm thấy vui và thích thú. Từ khóa thứ hai đó là mang tính bền vững. Thì bền vững thì một cái sản phẩm nó phải có thể chạy được xuyên suốt các mùa,
đó. Và có thể mang được cái giá trị của bản địa, mang được cái giá trị tinh thần của Việt Nam mình. Từ khóa số 3 đó là mình nghĩ phải mang yếu tố độc đáo. Tại vì hiện tại bây giờ các sản phẩm thì na ná giống nhau, và đi những cái điểm mà highlight, những cái điểm thông thường thì hầu như khách đọc ở đâu trên mạng hoặc là báo chí hoặc tất cả rất nhiều, có hết những thông tin. Nhưng mà khách luôn luôn mong muốn tìm những cái trải nghiệm, những cái tour, những cái sản phẩm mà nó độc đáo, ít khách du lịch lui tới nè, rồi nó có cái thú vị hơn. Đó thì họ luôn luôn sẽ ưu tiên những cái giá trị đó. Thì mình nghĩ đó là 3 cái tiêu chí là. Nhưng mà anh có nghĩ là giá cả nó là tiêu chí thứ tư để để quyết định là khách có mua sản phẩm của mình hay không? Anh cũng đồng ý là giá cả là hiện tại đang là một những vấn đề đau đầu trong cái việc mà sáng tạo làm sản phẩm. Một cái tour thú vị phong phú thì đương nhiên chi phí nó sẽ rất cao, rất nhiều hơn so với lại những cái tour mà thông thường khác. Ví dụ như tới điểm tham quan chỉ cần trả tiền vé tham quan vài chục nghìn thôi. Nhưng mà ví dụ như làm một cái sản phẩm với nghệ nhân thì nó cả đâu đó vài trăm nghìn, nó cũng đã chênh lệch hơn rất nhiều. Cho nên giá cả cũng là một trong những cái yếu tố, và một trong những cái điểm mà giống như là mình đau đáu phải rất là nhức đầu để mà có thể chọn lựa và chọn lọc ra được một cái chương trình sản phẩm tour mà nó vừa hợp với lại ngân sách của khách, mà nó phải vừa được mang tính độc đáo, phong phú trong đó. Thật ra thì trong khi mà em tìm kiếm những cái nhận định về những cái review của khách về du lịch Việt Nam á, đôi khi em thấy đâu đó xen lẫn những cái review kiểu như giống như là du lịch ở Việt Nam là thiên đường giá rẻ này kia nọ thứ á. Thì nhiều khi mới đọc qua thì em thấy cũng vui, nhưng mà nghĩ lại thì em thấy là hơi buồn, bởi vì khách lại dùng giá để khách định hình cái chất lượng dịch vụ của mình. Thay vì vậy khách nói Việt Nam là thiên đường của trải nghiệm, hoặc là Việt Nam là thiên đường của nhiều cái khiến tôi rất là happy, nhưng mà bù lại thì khách lại nói là thiên đường giá rẻ này kia nọ thứ. Thì đôi khi có thể là câu chuyện về giá cả và sự tương đồng sản phẩm giữa nhiều công ty lữ hành nó lại giống với nhau. Thì đó có phải là nỗi trăn trở của những người làm sản phẩm như anh? Mình nghĩ cũng có. Tại vì bây giờ cái sự cạnh tranh trong kinh doanh thì nó ở khắp nơi, cho nên là cái vấn đề là mình cần phải tư vấn khách và giải thích cho khách rõ ràng để khách hiểu được cái điểm khác biệt giữa một cái chương trình tour của mình đặt để cho khách và mình mong muốn giới thiệu tới cho khách. Nó có cái gì hay, nó có giá trị như thế nào, để mà khách cảm nhận, khách biết được là cái sự chênh lệch khác nhau giữa các đối thủ cạnh tranh, giữa các cái chương trình mà khách có thể lấy hoặc so sánh được từ trên mạng hoặc là từ các công ty của đối tác bạn mình. Hiện tại những cái nền tảng du lịch, những OTA giống như là sự lên ngôi của các nền tảng du lịch, đặc biệt là việc là họ có thể booking phòng ốc, booking vé máy bay, booking nhiều thứ để họ đến Việt Nam. Và thậm chí hiện tại bây giờ thì khách du lịch họ nhiều khi họ cũng canh về giá, rồi canh về sự tiện lợi các thứ. Thì xu hướng họ đôi khi là khách quốc tế đến Việt Nam họ cũng sẽ booking nhiều qua những cái nền tảng như vậy. Thì anh nghĩ khó khăn với các công ty lữ hành thời điểm hiện tại thì nó sẽ có những cái khó khăn gì, và anh cũng như là đội ngũ của mình cũng như là thương hiệu ASEAN Trail thì đã có những cái gọi là có thể là mình có những cuộc cải tiến này, hoặc là mình có những cái giải pháp nào đó để mình giữ chân được khách hàng. Nghĩa là năm nay họ đến Việt Nam họ book mình, nhưng mà qua năm sau họ cũng book mình, hoặc là năm sau họ chưa có kế hoạch du lịch lại Việt Nam thì họ vẫn sẽ sẵn sàng giới thiệu bạn bè, đồng nghiệp này nọ các thứ, tiếp tục book tour ở công ty mình để tiếp tục trải nghiệm các sản phẩm du lịch ở Việt Nam. Thì mình cũng đồng ý với Minh Hiếu rằng là cái việc mà cạnh tranh giữa nền tảng số hiện tại với lại cái vấn đề là booking truyền thống B2B như hiện tại bên mình đang vận hành thì nó cũng khá là trăn trở. Thứ nhất là về cái mức giá. Khách luôn luôn so sánh với các nền tảng, với lại các chương trình mình bán cho khách. Khách hay đưa ra chương trình trên mạng tại sao nó có cái này, mình không có cái này, hoặc là tại sao tao nghĩ cái này không cần thiết mà là mày lại phải thêm vô như vậy. Thì bên mình luôn luôn cân nhắc và hướng tới là sẽ chọn lọc cái chất lượng dịch vụ, cũng giống như là kết hợp được các trải nghiệm, các điểm đến tham quan mang tính độc đáo, thú vị. Kèm theo đó là cái phần chi phí giá thành nó phải luôn luôn ở mức mà cạnh tranh và hợp lý nhất để cho có thể thuyết phục được khách hàng. Em cũng cảm ơn anh rất là nhiều với những chia sẻ về góc nhìn của một người làm sản phẩm đến Travelsic cũng như là độc giả nghe tập podcast này. Thì chắc là anh sẽ có một lời cảm ơn hoặc là một lời yêu thương gì đó để gửi gắm đến những người đồng nghiệp của mình cũng như là đối tác và khách hàng của mình.
cũng đã yêu thương, ủng hộ và có thể là góp ý anh để anh làm tốt hơn công việc của mình trong những năm vừa rồi cũng như là thời gian sắp tới. Cảm ơn Minh Hiếu với Dạ. lời mời đến tham dự cái podcast cho Travelsic lần này. Dạ. Vinh cũng rất là cảm ơn quý độc giả đã tham gia lắng nghe cũng như xem những cái chia sẻ của Vinh trong cái quá trình làm sản phẩm của mình. Thì Vinh cũng rất biết ơn đồng nghiệp cũng giống như những đối tác, những nhà cung cấp dịch vụ đã luôn luôn cùng Vinh sáng tạo ra những cái sản phẩm mang cái giá trị độc đáo, cũng giống như là cái giá thành nó hợp lý, và cái cốt lõi nhất là sẽ mong muốn thu hút được nhiều khách nước ngoài đến Việt Nam mình hơn Dạ. trong thời gian tới. Dạ, em cảm ơn rất là nhiều. Vinh cảm ơn. Dạ.